Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Thực ra thì đến những cái tập thế này rồi thì nhiều hơn là tạo ra một khoảng không gian để trò chuyện. Thì mình tất nhiên là sẽ luôn chuẩn bị một số các câu hỏi cho khách mời, làm một số các cái nghiên cứu về họ, cũng hơi đảm bảo rằng là mình sẽ phải xem những cái sản phẩm của họ. Nhưng mà nói chuyện gì với họ thì thực ra lại là thứ cuối cùng thì mình chuẩn bị. Hôm nay thì chào mừng Đức Phúc đến với Have a Sip. Dạ, lời đầu tiên em cho Đức Phúc xin gửi lời chào đến chị Thùy Minh và cũng như là tất cả quý vị khán giả đang theo dõi Have a Sip. Hôm nay em rất là vui để được ngồi đây để trò chuyện cùng chị Minh và cũng như tất cả mọi người ạ. Trước khi mà mình nói chuyện hẳn hoi thì mình sẽ luôn hỏi khách mời là đến đây thì chọn đồ uống gì. Và trong cái cốc Have a Sip này nó không nhìn thấy rõ. Bây giờ nhá, đố Phúc nhá. Dạ. Không được dùng đến cái chữ keyword của đồ uống mà phải miêu tả cho người khác biết là mình đang uống gì. Mặt. Tất cả với những thứ mà bất ngờ em đều có một sự ngơ ngác này à? Em hay đấy ạ. Em thực ra em có em thực sự là những cái mà bất ngờ hay những cái mà giật mình là em hơi như thế đấy. Hơi quá lên một tí như thế. Nhưng mà thực sự là đấy là cảm xúc thật của em. Đây là một món đồ uống là ấm, nóng và hơi có một xíu vị cay the nhẹ. Hai từ thôi ạ. Dạ. Thì ấm nóng thì chỉ có trà hoặc cà phê này. Dạ đúng rồi. Và hơi cay nhẹ. Hơi cay. Và thường có công dụng gì nào? Em thường uống cái thức uống này là để cho ấm họng một xíu trước những lúc biểu diễn hoặc là trước những lúc kiểu talk show này cũng được. Hoặc là những cái lúc nào mà cần phải sử dụng đến giọng nhiều thì em cũng hay uống. Dạ. Thì và có nhớ là tại sao lại ở nó mà không phải là những thứ hơi giống nó không? Tại vì trong cái thức uống này nó có một cái nguyên liệu mà bắt đầu chúng ta chuẩn bị go deep. Nó có một cái nguyên liệu mà có thể gọi là em nghĩ là nó có thể giữ ấm được ở bên trong chứ không chỉ mỗi bên ngoài. Thế nên là em cần một cái gì để nó giữ ấm lâu nhất có thể. Tức là thỉnh thoảng em cảm thấy lạnh lẽo ở bên trong à? Em không phải thỉnh thoảng mà em cũng rất là đôi khi. Đôi khi là cũng lạnh lẽo mà cái sự đôi khi đấy nó cũng hơi nhiều lần trong cuộc sống. Và cái title báo lần gần nhất chị nghe về Đức Phúc là kiểu cái tôi không ế đâu, tức là cái chuyện ế và chuyện lạnh lẽo ở bên trong nó có liên quan nhau, nó có. Không, em nghĩ nó chắc chắn nó có liên quan đấy. Em nói như vậy là kiểu để cũng tự an ủi mình. Nhưng mà thực ra là thực tế nó cũng như thế thật. Em có thể là em chưa biết dùng cái cách nào để có thể diễn tả được cái sự đấy. Nghĩa là mọi người cứ nói là em ế, nhưng mà em mới nói rằng là thực ra là đến bây giờ hiện tại là em cũng chưa có mối tình nào thật. Nhưng mà em không có ế, tại vì cũng có những người tìm hiểu em, cũng có những người cũng đến để tiếp cận với mình, thì thế thì cũng không gọi là ế, đúng không? Đúng rồi. Dạ. Đấy thì không, hoặc là đấy vẫn là ế nhưng mà là một sự lựa chọn. Không phải là kiểu bị ép thành. Đúng rồi. Thế là một người thế có thể nói được trắng ra là không có tình yêu không? Ý là tình yêu đôi lứa, tình yêu có thể gần như là như vậy đấy chị ạ. Chị sẽ không hỏi những câu mà mọi người đã hỏi em mãi rồi là ôi kiểu em hát về chuyện tình yêu rất là deep, rất là kiểu, bởi vì chị cũng biết cái câu chuyện mà em đã chia sẻ trên báo chí. Nhưng mà nếu được miêu tả tình yêu như kiểu miêu tả cốc trà gừng, vừa rồi cốc trà gừng mọi người nhá. Nếu em phải chọn một cái gì đấy em miêu tả về tình yêu trong tưởng tượng của em thì nó sẽ giống như thế nào với em? Em có chờ đợi nó đến hay là em nghĩ về nó như thế nào? Hay là kiểu là một cái tình yêu mà em mong muốn, cái kiểu, lý tưởng đi. Lý tưởng đi ha. Em sẽ không, nó cũng khá là giống ly trà gừng của em. Nó rất là ấm áp. Em thích như vậy. Tại vì em là một người, thực ra đối với em thì em tự cảm nhận, hoặc là mọi người xung quanh cũng tự cảm nhận em là một người khá là ấm áp và take care mọi người rất là nhiều. Thế nên em cũng nghĩ rằng là trong cái chuyện tình cảm, nếu mà em mong muốn thì em cũng sẽ mong muốn một cái chuyện tình cảm nó bình dị và nhẹ nhàng, ấm áp. Thế thôi là đủ. Cũng không cần quá gì phô trương hay là cũng không cần gì to lớn cả. Trong cái công việc này, trong cái ngành nghề này thì thực ra là gọi là để có thể tìm được một cái người mà ở bên cạnh mình, hoặc là để chia sẻ mọi thứ, hay là để
để mình có thể gọi là tin tưởng ở bên cạnh thì thực ra đối với em nghĩ thì cũng hơi khó. Thế nên là mọi điều em mong về cái chuyện tình cảm thì mọi thứ nó cứ đơn giản nhất và được những cái như em vừa mới nói là được rồi, không cần có gì phải quá cả. Chúng ta cũng đang sống trong một thế giới tương đối là bất ổn. Mọi cái cuộc tình yêu mà đẹp đẽ mà chúng ta thấy như kiểu trong tiểu thuyết thì chúng ta luôn phải chuẩn bị cho một cái kết của nó. Nó có tạo thành một áp lực không? Em nghĩ là em có nhìn những chuyện xung quanh hơi đổ vỡ và em nghĩ về nó, em có sợ là thà mình không yêu còn hơn là mình đến lúc yêu thì nó đổ vỡ không? Em không nhé. Em thì là một người em không có như thế đâu. Em là một người hay phân vân, nhưng mà đến những cái lúc mà có cái chứng gọi là về những cái quan điểm của cá nhân thì em lại khá là chắc chắn. Em là một người cũng không quá bị ảnh hưởng bởi những cái đó. Ví dụ là thấy trong showbiz những chuyện tình cảm rất là hay đổ vỡ hay như thế nào đó thì em đọc là em cũng là dừng lại ở đó thôi đó, chứ em không có suy nghĩ rằng là như thế mình sợ quá và mình sẽ không có yêu nữa hay là không có tìm hiểu một ai nữa, thì không có cái chuyện đó. Em vẫn rất là muốn yêu, vẫn rất là muốn tìm hiểu bình thường. Em vẫn nói em vẫn là người chưa yêu ấy, nên là có một cái gì đấy gần nhất với tình yêu mà em nghĩ đã xảy ra với em không? Tại vì khi nhìn em thì chị nhớ lại cái thời mà mình cũng hồi xưa chị lúc mà mình còn trẻ, mình rất là muốn có một tình yêu đẹp ấy, tức là mình hay mơ mộng về tình yêu. Với chị tình yêu cũng là thứ quan trọng nhất trong đời ấy. Mình có thể sự nghiệp rồi tiền bạc ok, nhưng mà kiểu cái quan trọng nhất là tìm thấy tình yêu ấy. Thì chị cũng hay mơ về nó. Chị vẫn hay mơ về nó, nên là thành ra chị mới tò mò lại của em là có cái gì mà gần nhất xảy ra với em mà giống tình yêu mà nó làm cho em phải mong muốn là có tình yêu không? Hay là nó vẫn là một thứ kiểu chỉ diễn ra trong đầu mình và những người xung quanh? Thực ra thì em có trước đó là em có những cái, không phải có những mà là có 1-2 cái gọi là trên tình bạn dưới tình yêu thì nó sẽ đúng hơn. Thế nên là rung động kiểu vậy. Nhưng mà kiểu những cái trường hợp đấy là em thường hay bị ngộ nhận nhiều hơn, thế nên là nó chưa có may mắn lắm trong những cái chuyện trong cái khởi đầu trong tình yêu. Thế nên là để có một cái mối tình chính thức thì chưa có. Nhưng nói thẳng ra là yêu đơn phương cái gì hay là như đúng nào? Rồi đấy. Em nghĩ là như vậy. Em nghĩ là như thế. Thì không, đúng đấy, đúng là yêu đơn phương. Thế nên là nó hơi bị gọi là khó chịu một xíu. Và đến bây giờ thì em sau khi gọi là như 1-2 cái gì đó em đã trải qua như thế rồi, thì em quyết tâm lần này em không có để cái trường hợp như thế xảy ra một lần nữa. Thực sự là như thế. Tức là sẽ không yêu đơn phương nữa. Tại vì thấy khổ quá. Thấy thực ra nhé, trong cái lúc đấy thì nó không hẳn là khổ đâu chị ạ, nhưng mà cái kết thì nó khổ. Là lúc phải nói ra. Đúng rồi. Trong cái quá trình thì nó không có khổ. Trong cái quá trình thực ra nó cũng khá là vui. Nhưng mà đến khi mà tức là em thà chết không nói ra trước cái gì hay là như nào? Dạ em nghĩ là nghĩa là nếu mà cứ để mọi thứ nó diễn ra bình thường như thế thì chắc là có thể là không sao. Nhưng mà cũng sẽ đến lúc mình cần một cái kết quả nào đó. Mình cần một cái gì chính thức hơn. Thì đến cái lúc đấy thì đấy, cái kết quả đấy nó cái mà em không có nhận được cái điều may mắn. Thì em không có may mắn nhận được một cái happy ending kiểu như vậy. Thế nên là em sẽ không có tìm. Em nghĩ là em sẽ nên rõ ràng ngay từ đầu và mình nhìn được nhắm đối tượng. Đối tượng này là chắc chắn là sẽ không sẽ xảy ra cái chuyện này đâu. Ok, tiến thì kiểu như vậy. Nhưng mà chỉ nói được bây giờ thôi, đến lúc nó xảy ra không có tỉnh táo tính được như thế đâu. Dạ cũng chắc cũng có. Nên là thôi, em hy vọng em không có bị xui xẻo nữa. Nhiều khi thì mình cũng thích nhất là cũng không cần biết là chúng ta đang làm nghề gì ấy, hay là chúng ta đang bao nhiêu tuổi ấy. Tình yêu là một cái kiểu chủ đề yêu thích và không có tuổi và có thể trò chuyện với bất kỳ ai. Quay về với Đức Phúc thì nếu mà phải chọn ra 3 cái cột mốc trong cuộc đời 25 tuổi của em đang đến bây giờ ấy, đến cái thời điểm này thì em có thể kể ra những cột mốc nào? Em nghĩ là chắc đầu tiên sẽ là Giọng Hát Việt 2015, là khi mà em trở thành quán quân Giọng Hát Việt 2015. Rồi tiếp theo là khoảng 29 tháng 7 2017 là lúc mà em trở lại với ngoại hình mới.
Cột mốc thứ 3 em nghĩ là cái cột mốc 25 tuổi này đấy. Tại vì em không biết mọi người như thế nào nhá, nhưng em cảm giác khi em bước sang tuổi 25 ấy, em cảm giác mọi thứ nó, chị có thấy không nhỉ? Ôi đúng không chị? Nó cứ có một cái gì đấy rất là khác. Nó kiểu mình điềm tĩnh hơn, mà mình cũng gọi là chín chắn hơn một xíu, mà mình biết quan tâm hơn. Ý là nói chung là nó khác. Mà cái đấy là em không có nhận thấy đâu chị. Mọi người xung quanh em nói thì em mới biết. Thì sau em bảo thì chắc là thế thật. Không, thực sự em thấy là như thế. Và em cũng tò mò kiểu mọi người xung quanh mình đến cái mức tuổi 25 đấy thì có thấy thế không? Chị thậm chí chị nghĩ là 25 nó là một cái cột mốc cực kỳ quan trọng, và nó hình như chưa được nói ra đủ nhiều ấy. Nó cũng xảy đến với chị là thậm chí là trong đêm mà bước ngày sinh nhật ấy, bước sang 25 ấy, là buổi sáng chị chẳng biết là người ngoài hơi khác em một chút xíu, là người ngoài chẳng nói gì, nhưng mà tự chị kiểu sáng dậy và chị cảm thấy là đây là một trang khác, và tôi sẽ làm những cái việc nó rất là khác với những cái cũ của tôi. Chị nghĩ mỗi cái lần mà mình hơi lột xác theo vừa nghĩa đen và nghĩa bóng như vậy ấy. Thực ra tuổi 25 nếu mà đặt trong 3 cái cột mốc của em ấy thì chưa chắc nó đã kịch tính bằng 2 cái cột mốc trước, đúng không? Đúng rồi. Thế bây giờ mình đi lại cái cột mốc, chị biết là thực ra cả nước biết cái câu chuyện giọng hát Việt của em, đúng không? Là em đăng quang, và cái năm đó giọng hát Việt cũng là một cái năm tức là tốt ấy, tức là mọi người theo dõi, đúng không? Cái hành trình đấy nếu nhớ lại thì em sẽ thường nhớ nhất về điều gì? Chắc là nhớ đến những cái lần đi tập chương trình, lần đi tập band, có chú Hoài Anh với cả có cô Tâm, và có cả chú Minh giám đốc chương trình. Em nghĩ là như thế. Tại vì là cái thời gian đó là cái khoảng thời gian mà bọn em đi tập chương trình rất là nhiều, đi tập band, đi tập chương trình, và gần như là có những cái hôm mà cả ngày từ sáng đến tối đều ở đấy. Tại vì để chọn bài hát, tập bài hát, chọn bài này không được thì lại chọn bài khác, chọn xong rồi lại ở đấy tập luôn. Đó, thế nên là vẫn nhớ cái địa chỉ là gì, 179 Lý Chính Thắng, kiểu vậy đấy. Đấy, thì em nghĩ là những cái khoảng thời gian đấy là cái nhớ nhất. Nhưng ngoài cái việc là nó có thể nó vất vả, và chị chỉ đoán thôi, nó đưa em vào một cái thói quen hơi mới, tức là em chị biết là trước đấy em không hẳn là có truyền thống âm nhạc. Với một người có truyền thống thì chắc là khi họ bước vào một cái môi trường đấy họ sẽ vừa vặn luôn, nhưng có thể với em thì cái gọi là cái lực kéo nó ra khỏi cái sự quen thuộc nó nhiều hơn. Nhưng mà lúc đấy cái mức độ tự tin của em nó thế nào? Hồi đầu em không có suy nghĩ gì nhiều. Gọi là tự tin thì cũng em bình thường lắm. Em không có tự ti mà em cũng không có tự tin. Em chỉ biết là cái hồi đấy là em nghĩ rằng tại vì trước đó em đã thi nhiều chương trình lắm rồi. Em thi rất nhiều chương trình mà em loại, mà không có cái chương trình nào em lên TV hết á. Em thi từ The Voice mùa 1, em thi từ Vietnam Idol, Vietnam Got Talent, X Factor, em thi hết. Mà chả có cái chương trình nào được lên TV. Thì đến cái năm đấy tự dưng lại được vào. Em có nghĩ là tại sao không? Em không biết luôn ấy. Em thấy hồi đó may mắn, mà trước đó thì hầu hết những cái chương trình trước ấy thì là những cái giám đốc âm nhạc khác. Nhưng mà tự dưng đến năm đấy lại gặp chú Hải Anh. Chú lại thay cái giám đốc âm nhạc cũ và đúng cái lúc quyết định cơ. Là cái bước đấy là cái bước quyết định để có lên TV không đấy. Số được lên TV. Thì tự dưng đúng cái lúc đấy mới thay nha chị. Còn trước đó vẫn là giám đốc âm nhạc cũ. Thì đúng lúc đấy thay thì là mới bắt đầu là gọi là khởi sáng từ đấy đấy. Như kiểu là em cảm giác như là cuối cùng là đã có một người có thể nhìn ra được mình rồi đấy. Em cảm giác như thế. Thế xong rồi đấy, từ đấy là em bắt đầu em được mà vào thành phố Hồ Chí Minh. Đấy là lần đầu tiên em đi máy bay, và cũng như là lần đầu tiên vào Sài Gòn luôn. Em hồi đấy em còn nhớ là em thi đến, em được vào đến vòng còn 3 người của mỗi đội ấy. Trước vòng bán kết thì em nghĩ rằng là chắc là em sẽ dừng lại ở vòng bán kết này rồi. Cái điều gì khiến em nghĩ thế? Em nghĩ là em đi đủ xa rồi hả? Không, em không nghĩ em đi đủ xa đâu chị. Em nghĩ là em mà thi là em luôn luôn muốn đi đến cuối cùng. Nhưng mà lúc đấy nhiều yếu tố, kiểu thứ nhất là trong đội mình thì có lúc đấy còn 2 bạn thí sinh, mọi người hát rất là hay, và trong đó có một bạn là tất cả các vòng live show bạn đều đứng đầu top, thì bạn đấy là vào chắc chắn rồi. Còn một người còn lại thì lại hát rất hay và giọng hát rất là khủng. Thì em làm gì còn cơ hội thì nữa, thì em chả có cái gì cả. Em chả có cái gì luôn ấy. Lúc hát xong xuôi xuống hậu trường, em ôm mọi người, em bảo thôi chị em về nhá. Xong rồi cuối cùng thế nào mà cuối cùng lại được vào.
Không, đến vòng bán kết. Đến vòng bán kết thì em lại nghĩ thôi là xong rồi đấy. Ok, bán kết này là xong. Em còn nói với cô Tâm rằng là cô ơi, bây giờ đến cái vòng này rồi, cái bài này con rất là thích hát và con phải hát bằng được cái bài này, tại vì con hát xong là con đi về cũng được. Chứ con không con chưa được hát mà con đi về con rất là tiếc. Thế là cuối cùng là cô Tâm mới cho hát bài đấy, chứ lúc đầu cô Tâm không có chọn bài đó. Thế xong cuối cùng hát là lại được vào. Nên là đấy, mọi thứ nó đến với em tự nhiên lắm chị. Em cũng luôn luôn có một cái mà mình luôn luôn quan niệm, em luôn luôn quan niệm trong người em rằng là mọi thứ em cứ để tự nhiên, để em không có tính toán gì quá nhiều về những cái chuyện mà mình không thể gọi là control được nó ấy. Thì em cứ để cho nó tự nhiên đến thì em tự giải quyết. Cũng giống như cái việc mà em trở lại với cái ngoại hình mới đấy. Em đùng một cái hôm đấy em không có biết là tự dưng họ lên cái clip đấy. Em đang đi ở ngoài, em mỗi hôm đấy em còn nhớ em đang ngồi ăn chè Hồng Kông. Em vừa mới biểu diễn xong em ăn chè Hồng Kông. Em đang ngồi chè Hồng Kông ở Vincom Phạm Ngọc Thạch. Xong rồi tự dưng mới đùng cái bao nhiêu người gọi điện. Sao em cũng nghe. Xong rồi em nghe bảo cái clip trên mạng là clip gì vậy? Bảo clip gì vậy? Ý là họ hỏi em có phải là mày không vậy? Tôi bảo clip nào? Thế sao em không có biết? Lúc rồi em mới bình tĩnh lại, em ngồi em mới lên trên mạng em mới xem. Ôi trời ơi, clip gì vậy? Cái clip mà em ngồi hát, hát mà em trở lại với ngoại hình mới. Em không biết là có cái clip đấy lên. Thế xong rồi đến cái tối ngày hôm đấy em bảo thôi chết rồi. Lúc đấy em còn nhớ là em ăn được có nửa bát chè là em bỏ em đi về. Em bỏ em đi về mà xong rồi về nhà để ngồi tĩnh tâm lại, tại vì rất là nhiều điện thoại tin nhắn mọi thứ, trời ơi. Thế là hồi đấy lo lắng quá. Thế về xong rồi mới bắt đầu là họ mới nói, tại vì là hồi đó khi mà em kết hợp với chương trình là họ bên chương trình mà mời em tham gia chương trình Hành Trình Lột Xác là họ có một đội khác để có thể làm những cái đó, thì họ không có thông báo cho mình trước cái đấy. Thế nên là hôm đấy mới hơi bất ngờ. Nghĩa là mình biết là mình sẽ có làm cái đó rồi đó, nhưng mà về cái ngày mà public nó thì họ không có nói cho mình. Mà em bảo trời ơi sao lại làm sớm như thế, tại vì lúc đấy em mới được có 1 tháng, mặt em vẫn còn cứng lắm. Mà sao lên như thế rồi thì đến lúc em là sao em gọi là lúc em đi ra ngoài em mới đối diện được, thì lúc đấy mới có những cái bài báo kiểu mặt đơ cứng rồi mặt kiểu như kiểu vậy, là lúc không có ngậm được miệng lại, tại vì là lúc đấy nó còn cứng, nó còn rất là đau đó. Thế nên là đấy, nó đến tự nhiên lắm chị. Cả cái chương trình Ơn Đời Cậu Đây rồi. Cái đấy siêu đáng yêu. Em có nhớ cả, em định cho cái đấy vào cột mốc luôn, nhưng mà nó hơi gần với cái 2017 thì em không cho. Nhưng mà cái đấy là như này chị, em từ chối họ, em không tham gia. Em từ chối, em không tham gia rồi, tại vì em sợ em không có nói được gì, tại vì cái chương trình đấy nó khá là khó. Thì xong rồi thế nào mà chị quản lý em tự đăng ký đi. Em bảo là không, chị nghĩ là em rất là hợp cái này đấy, chị đăng ký rồi em phải đi đi, chứ không là họ không có hủy được đâu. Thế xong rồi em mới bảo trời ơi, thế bây giờ làm nào? Thì đến mà chị có tin tưởng cái lúc mà em quay cái chương trình đó, lúc đấy là 2:30 sáng. Mà 2:30 sáng mà khán giả ngồi từ sáng đến tối thôi, ai người ta còn cười được nữa. Thế là người ta bỏ về mà chương trình không cho về, chương trình bắt ngồi lại để xem. Mà em bảo thôi chết rồi chị ơi, bây giờ 2:30 sáng thì ai người ta còn sức người ta xem nữa, người ta cười kiểu gì. Thế xong rồi cuối cùng vào. Đấy, thì mọi thứ nó vẫn cứ đến anh nói gì thì em nói lại như thế. Nói chung nó tự nhiên. Và mình không có gọi là cái sự tính toán quá nhiều. Có một cái trường phái về phong cách sống và triết học gọi là kiểu Stoic, tức là mình cứ thế để cho nó trôi. Tất nhiên là mình phải có một cái độ tĩnh vừa phải, đúng không? Chứ còn để mà thả trôi thì thôi cũng nói gì rồi. Đúng rồi. Thành ra chị tò mò là mình vẫn chưa nói đến cột mốc 25, nhưng mà rõ ràng là nó có cái sự khác nhau nhá. Tức là một thứ mà em có tính một chút, tại vì em đi thi là em đã biết rồi, đúng không? Với một cái thứ mà nó sẽ hơi bất thình lình hơn. Thì chị tò mò là không biết cái điều gì theo em, nếu bây giờ em ngồi nghĩ lại, nó cho em cái sự, rõ ràng em có một sự bình tĩnh vừa đủ này, em vừa có một cái sự tự nhiên vừa đủ, thì cái điều gì nó tạo ra em? Em thì là một người, thứ nhất là em không thích màu mè hoa mỹ. Nên là đó là lý do vì sao mà em mọi thứ em cứ tự nhiên. Và khi mà gặp những người mà như thế thì em cũng không gọi là, em nghĩ là không có hợp với mình. Nên là em cũng không có, em tự biết để em né ra nhé. Nói là em không tự tin thì không có đúng đâu, nhưng mà em luôn cảm giác ở trong mình ấy, em cứ cảm giác ở trong mình cứ luôn luôn có một cái gì đó nó sáng, nó chiếu sáng cho em cảm giác như thế. Giống như cái hồi em nhớ là hồi lớp 4 em tham gia vào cái đội diễu hành của trường.
Mà hồi đấy mà được vào cái đội đấy là chỉ kiểu toàn những bạn mà kiểu ngoại hình cũng được hay gì đấy, và phải đánh tay rất là đẹp. Hồi đấy em rất cố gắng, em rất thích vào cái đội đấy luôn, và em cố gắng và em cũng đánh tay rất là đẹp, diễu hành rất là đẹp. Và lúc đấy em cứ nghĩ trong đầu này chắc mình cũng sẽ được chọn đấy. Cuối cùng em được chọn đấy, tại vì là rõ ràng là mình cũng đã cố gắng như thế rồi, thì em nghĩ là em sẽ được, để gọi là không. Nhưng mà chị rất tin vào cái điều đấy nhá. Vì nên chị hay nghĩ đến cái hình ảnh của một cái hạt mà nó tách vỏ lên và nó mọc lên thành cây ấy. Chị nghĩ là những người mà đầu tiên chưa có sáng lắm về ngoại hình ấy, thực ra có một lợi thế. Cái điều này cũng để nhắn gửi cho khán giả, nếu mà các bạn đang ở cái giai đoạn mà vẫn hơi tự ti ấy, thực ra nó lại cho mình rất là nhiều khoảng thời gian mình ở một mình và mình suy nghĩ. Tại vì mình không phải bận. Có cái thời mà trước khi chị lên TV ấy, thì mình vừa đen vừa gầy, xong mình không thể gọi là một cái người xinh. Và tức là rất là nhiều người, chắc chắn là bạn học của chị sẽ không thể ngờ một ngày kiểu chị lên TV dẫn chương trình chẳng hạn, mọi người sẽ nói là kiểu không phải là kiểu gái xinh, tức là mình sẽ là kiểu gái kiểu chơi với con trai, xong rồi kiểu khu kiểu đá cầu ấy. Cho nên là rất là nhiều thời gian chị ngồi ngẫm nghĩ, đọc sách và quan sát mọi người. Nhưng mà chị cũng có cái đấy. Mình biết là một ngày mình sẽ làm cái việc gì đấy. Mình biết là cái lấp lánh mà hơi sáng sáng mà em nói đến ấy, nó như một cái kiểu như là, chị nghĩ là nếu với người trẻ mà tìm được cái này á, tìm được cái chiếu, thực ra mỗi người đều có một cái ánh sáng đó. Nhưng có thể là trong lúc mình lớn lên nó có nhiều thứ nó làm mình phân tâm quá, hay là mình bị, có thể thỉnh thoảng mình đi lạc sang một cái đường nào khác chẳng hạn thế. Nhưng mà nếu mà mình chú ý cái lấp lánh đấy của mình ấy, nó sẽ dẫn mình đi đến một cái kiểu như con đường mình sẽ không thể ngờ tới. Chị là người cũng vào nghề rất là vất vả. Mọi người lên người bảo đen quá, xong rồi tóc ngắn quá, không xinh như mấy cô, xong rồi dẫn chương trình thì bị nói là giọng ủ mồm giống đàn ông quá, không giống giọng nữ. Tức là sẽ luôn luôn có những cái giọng nói họ nói vào tai mình là mình không làm được ấy. Thế nhưng mà vì cái việc là mình rất là tin là ngày mình sẽ làm được, nhưng mình cũng không phải kiểu quá cố ấy. Mình không phải thực ra thì không được thì thôi, nhưng mà có rõ ràng là mình có một cái tin đấy. Đúng rồi. Mà cái đấy nó cũng khó để diễn tả ra ngoài lắm chị. Nhưng mà em nghĩ thì chính là vì có những cái đấy thì họ mới giúp mình kiểu mình kiên định hơn về cái quyết định, về cái đam mê đấy ấy. Nên là nếu mà kiểu quý vị khán giả mà ai mà có cái cảm giác đấy, chắc em nghĩ là vẫn sẽ cố gắng để theo đuổi cái mà bạn đang theo đuổi. Dù có thất bại thì vẫn cứ theo đuổi. Đấy, thì tại vì đúng như chị nói là không biết là tại có những người có thể là họ không có thấy được cái đấy đâu, nhưng mà có những người nào mà đã thấy được cái đấy thì nên quyết tâm. Đấy, cái sự lột xác của em nó cả nghĩa đèn với nghĩa bóng ấy. Em có xem lại những cái hình ảnh cũ của mình không, và em hay nghĩ gì? Em có xem lại, không gọi là hay xem lại thì không, nhưng mà em xem lại với một tâm thế cũng rất là bình thường. Và em thấy cũng khá là vui. Và xong rồi có một cái lần mà khi mà em phải ngồi để em phải check lại những cái ngày xưa để em viết một cái gì đó hay sao ấy, thì em mới tình cờ xem được một cái clip mà em thi Vietnam Idol. Thì cái đấy không có lên TV, nhưng mà là nó ở trong cái vòng audition, thì họ có quay để làm những cái tư liệu thôi. Thì cái clip đấy thì họ cũng có public lên trên YouTube. Thì em mới xem thôi, em mới nghe lại, em dùng hết cả mình, em bảo trời ơi, hồi này hát này là loại đúng rồi. Thế mà hồi đấy vẫn cứ tự tin là tại sao mình hát thế mà lại không được vào. Thế mà hôm đấy ngồi nghe lại thì mới thấy rằng là người ta loại là rất đúng. Em nghe mà em nổi hết ra gà, em bảo tại sao hồi đấy lại hát như thế ta. Thế xong rồi ấy, nói chung là em đón nhận và em có thể xem lại với một cái tâm thế mọi thứ nó rất là vui vẻ. Em không có một cái gì gọi là phải gọi là ôi tôi sợ hình ảnh ngày xưa lắm tôi không có xem đâu. Thì em không có người nào. Chị xem được cái hình mà em cười, cái video mà em cười phải cười kiểu này, em cười kiểu kia. Cái đấy cũng ai public những cái đấy vậy? Cái đấy là một chị trong team cô Tâm hồi đó. Hồi đó là em hay lên phòng các chị chơi. Thế ra chị cứ quay lại, hồi đấy chị up lên. Chị có những người bạn họ lột xác và họ thay đổi về ngoại hình. Nhưng mà chị cũng nhìn thấy ở một cái độ tuổi của bọn chị, tức là cũng lớn rồi ấy. Thì cái sợ nhất vẫn là bị quay lại cái thời đó. Ví dụ nếu mà bạn đã từng mập thì khi bây giờ bạn ăn uống rất cẩn thận, và sẽ có những cái hành động như kiểu ăn xong rồi thậm chí kiểu nhả ra ấy, kiểu vì là mình đơn giản là mình biết là lúc đó nó như thế nào, mình không muốn quay lại nữa. Thì chị không biết là với em có bị cái cảm giác đấy hay không? Em chắc chắn là em sẽ bảo là em sẽ không bao giờ em béo lại. Đó là cái mà em chắc chắn. Tại vì đến bây giờ, thậm chí hồi ngày xưa mà khi mà em giảm cân nhé, em giảm cân xong rồi em mới thay đổi ngoại hình nhé,
thì hồi đấy là em giảm từ 75 cân xuống còn 60 cân. Thì đến bây giờ là em cũng khoảng 60 rưỡi, 61 gì đó. Cũng khoảng bao nhiêu năm? Cũng từ năm 2016 thì bây giờ là cũng khoảng 6 năm. Em vẫn duy trì được cái mức cân đó. Và em bị quen một cái thói quen là sáng ngủ dậy là cái việc đầu tiên của em không phải đánh răng mà là bước lên cân. Cái thói quen đấy là từ mấy năm nay là như thế rồi. Tại vì nó thành thói quen đấy chị. Nên là đến lúc em cũng hơi gọi là ám ảnh một tí. Lúc mà em chỉ cảm giác là ví dụ đợt trước thì 60 mà tự dưng lên 61 một cái. Ôi thì chết rồi, lên 61 cân rồi, không có được. Tại vì em lên cân một cái em soi gương mà là em biết liền, cái mặt nó to lên luôn. 1 cân thôi là em biết được luôn. Vào mặt đúng không? Vào mặt là em ý như rằng em bước lên cân là nó lên, nó tăng cân à. Cái gọi là cái phản ứng chung của tất cả những người từ béo thành gầy đã thay đổi theo hướng tốt hơn. Em nghĩ thế. Thì em không có thể nào mà béo lên được đâu. Mà trộm vía thì bây giờ ăn uống cũng bình thường. Em cũng không có kiêng khem gì quá, cũng vẫn duy trì được cái mức cân này. Thế đến cái cột mốc 25 tuổi của em, chị nghĩ là với tuổi 25 thì em là một người làm được rất là nhiều thứ đúng không? Em có thấy điều đấy không? Dạ em cũng trộm vía. Em cũng bảo là thực ra là em cũng trộm vía làm được tốt những cái của mình. Mà ở ngoài kia thì cũng vẫn chắc chắn nó vẫn sẽ còn rất là nhiều người giỏi hơn mình, thì mình cũng không có bằng ai cả. Nên là thì mình cứ enjoy những cái mà mình đã làm ra được thôi. Em là người gánh vác tất cả các chuyện kinh tế của gia đình đúng không? Đúng rồi. Và em thực ra thì chị nghĩ là ở độ tuổi 25 cũng chưa có ai yêu cầu mình phải làm tất cả những cái việc đấy. Chị nghĩ là không, cũng tùy hoàn cảnh gia đình. Và chị cảm giác là 25 tuổi vẫn là cái tuổi mà người ta phải đang bận lớn lên, tìm hiểu mình là ai. Có hơi vất vả cho em khi mà cái tuổi trẻ của em vừa phải đối diện với những cái thay đổi rất là lớn của chính mình, nhưng cũng vừa làm cái người thậm chí sẽ phải cáng đáng cả gia đình không? Gia đình. Em nghĩ là chắc là người bên ngoài thì sẽ thấy được cái đấy. Còn em ở bên trong thì chắc là em cũng bị cuốn theo cái đó, và em cũng quen rồi nên em không có, nhiều khi mình không có thấy rõ được cái điều đó. Nhưng mà em thì là một người mà em thiên hướng về gia đình rất là nhiều. Và nói chung là mọi thứ mà em làm ra các kiểu mọi thứ là em nghĩ về gia đình rất là nhiều. Và cái đầu tiên em nghĩ cũng vẫn là về gia đình luôn. Chắc là do cái tính từ xưa nữa rồi. Từ xưa em còn nhớ có một cái như này cái hồi đó ở trường cấp 2 của em ấy, cứ hay có vài những cái bạn mà hay gọi là bạo lực học đường đó. Thế nên là em cũng sợ là kiểu ôi có một ngày nào mà mình bị đánh không nhở, kiểu thế. Xong rồi thì đúng có một lần em bị đánh thật. Mà cái lần đấy thì em mới em thì là từ trước đến giờ em khá là lành và khá là hiền. Nó đánh em cũng không có đánh lại đâu. Em cũng chả có dám mách ai. Thì lúc đấy em có nói với cô giáo thôi, chứ em cũng không có về nói với gia đình. Và chị biết là vì lý do tại sao mà em không nói với gia đình không? Chị có đoán được không? Bố mẹ em sẽ đi đánh lại không? Hay là đó, thì em nghĩ rằng là không, bố mẹ em thì không phải là người như thế. Nhưng em nghĩ rằng là thôi chết rồi, bây giờ mình mà nói với gia đình mình và bố mẹ mình lại lên làm việc với nhà trường, xong rồi lại có vấn đề gì xảy ra, nhỡ bố mẹ nó đánh bố mẹ mình thì sao? Em lại nghĩ thế cơ. Em nghĩ được hồi đấy, mà hồi đấy là hồi lớp 6 nhá chị nhá. Em nghĩ được những cái đó. Nên đó là lý do vì sao mà em có bị làm sao em cũng không bao giờ em về nói với gia đình luôn. Là em lo cái ảnh hưởng đến gia đình của mình ấy, chứ em không có lo cho em. Thế nên là nhưng điều gì khiến cho em, mọi người đang nói còn nói đến cái việc là thỉnh thoảng những em bé phải lớn lên và đóng vai bố mẹ, tức là giống như là mình cái vừa rồi em kể nó hơi giống như vậy. Tức là đáng lẽ là khi một đứa trẻ nó có một cái chuyện gì thì nó sẽ phải chạy về bố mẹ nó luôn. Nhưng mà em thậm chí em nghĩ thêm một nước là có thể cái điều đấy gây ra một cái phiền phức gì đấy với bố mẹ của mình. Tức là em hơi có một cái hành động là em bảo vệ ngược lại họ. Tức là em hơi đóng vai bố mẹ đấy. Thì bố mẹ em hiền quá hay là như nào? Cũng không phải đâu chị. Cái điều đơn giản là em không có muốn bố mẹ em bị làm sao hết. Đó là cái đơn giản. Tại vì trong cái hồi đó nhá, em đã thấy có những bạn là nói chuyện về gia đình rồi. Và bị một cái gì đấy không có bị luôn. Nhưng mà em cứ bị kiểu nghĩ ở trong đầu ấy, nhỡ biết đâu lại như thế.
Tại vì thực ra ở hồi đấy ở lớp em thấy cũng có rất nhiều bạn bị bạo lực học đường hay như nào đó cũng về báo với gia đình, nhưng mà em là cái đứa duy nhất em chả có báo gì với gia đình cả. Thì em cứ bảo là thôi cứ để đấy, chắc nó mà trêu hay là nó có đánh thì chắc là 1-2 ngày chắc nó thôi, thế là thôi đấy. Đấy, thế nên là cũng không có ảnh hưởng gì đến gia đình cả. Từ hồi nhỏ là em có cái tính tự lập cũng khá là cao, và ba mẹ cũng để cho em cái tính đấy. Thế từ hồi lớp 2 là em đã đi đón em đi học về rồi. Thế nên là em là một người mà em nhận là em hồi đi học em không có thông minh, nhưng mà là em lại rất là chăm đó, và em luôn luôn gọi là cố gắng lúc nào cũng để gọi là không phải mời phụ huynh đến trường, nói chung là lúc nào cũng như thế, không có một cái gì để muốn ảnh hưởng đến gia đình hết, mà cũng không có để bố mẹ phải lo. Hồi xưa kiểu hay có kiểu đi học thêm ấy chị, hay đi học thêm á, mà hồi đấy kiểu bố mẹ em chả bắt em đi đâu, bố mẹ em chả bắt em đi học thêm, hay cũng chả bắt em học, em toàn là tự không. Nhiều lúc em còn bảo sao bố mẹ không bắt con học, sao bố mẹ không cho con đi học thêm, sao bố mẹ không có chủ động nói những cái đấy ra như những bố mẹ khác. Không, bố em bảo là không, con cứ thích như nào là con làm, con muốn như nào là con làm, mà miễn sao mà là con thấy nó tốt là được. Nhưng mà em thấy đó nó là một cái con dao hai lưỡi, tại vì rằng là nếu mà gặp những cái bạn mà không có cái sự gọi là độc lập và biết suy nghĩ hoặc là chăm chỉ như em ấy, thì sẽ là giống em trai em. Là nó rất là lười, và lười mà lại còn gặp thêm bố mẹ em nữa thì là nó không có biết là cái kiểu gì luôn. Thì cái hồi đấy em cũng phải chủ động kiểu bố mẹ cho con đi học thêm ở đây ở kia, hoặc là em chủ động học hết. Trường đại học của em tự chọn. Nhưng mà thực ra thì chị nghĩ là bố mẹ mình cũng giỏi trong việc là nhìn được, thấy có đứa con nào cần cái việc gì ấy. Và chị nghĩ bố mẹ mình cũng có những cái giai đoạn trong cuộc đời của họ mà họ sẽ bận tâm được một vài thứ thôi ấy. Ví dụ như là chị cũng là lúc chị đi học thì là em chị nó cũng mới đẻ ra. Thế là bố mẹ mình cũng vừa phải xây nhà, xong vừa phải chăm lo cho em. Thế là cả cái cũng lớp 1, lớp 2, lớp 3 là tự dưng mình là phải học cái cách tự chủ. Xong sau này nó thành một cái thói quen là mình sẽ tự quyết định tất cả mọi thứ. Đấy, và nhưng mà em chị nó cũng rất là khác, nó cũng rất là kiểu, ví dụ như chị đi đâu cũng có cảm giác là mình là con nhà nghèo, nhưng mà em chị đi đâu cũng khoe là nhà mình rất giàu. Tức là đấy, kiểu tức là những cái góc nhìn nó rất là khác nhau. Thế nhưng mà có bao giờ mà em phải hơi yếu lòng và quay về với gia đình không? Có cái khoảnh khắc nào? Ví dụ những lúc mà em bị body shaming, bắt nạt thì là không rồi đấy. Những cái chuyện như thế thì theo em thì mọi người có biết được không? Em nghĩ là bố mẹ em cũng biết đấy. Mà em thì em không có share với bố mẹ. Tại em lại sợ một lần nữa, sợ bố mẹ nghe thôi lại buồn, lại tủi thân. Thế nên em càng không muốn bố mẹ biết những cái thông tin đấy. Nhưng mà vì nó public nên là tình cờ biết thì vẫn phải biết thôi. Còn em nếu mà để bà chủ động em share những cái thông tin hôm nay con bị người ta nói cái này, hôm nay con bị người ta nói kia, không bao giờ em nói những cái điều đấy. Em nói thì em sẽ nói những cái điều tốt thôi, bố mẹ đỡ phải lo. Trời ơi, vì kiểu người lớn mà lo lắm, lo nhiều thứ lắm. Và xong rồi giống như kiểu khi mà mình có một cái chuyện gì mà khéo thậm chí em còn chưa biết mà ở trên mạng đã có rồi, mà bố mẹ em còn gọi trước là ôi chứ con có làm sao không các kiểu đấy, thì những cái lúc đấy thì tội lắm, tội bố mẹ lắm. Em không có muốn để bố mẹ phải quá là, em luôn luôn bảo không có sao, chả có vấn đề gì cả đấy, để cho an tâm. Nói chung là dừng ở đấy là được rồi, không cần phải biết thêm để đỡ phải lo lắng. Thế những lúc mà em buồn thì là bạn bè hay là ai? Em có buồn nhiều không nhỉ? Có chứ. Cũng có đấy mà. Này, chị không tin vào việc là luôn vui đâu. Không, đúng, em có buồn đấy. Em có buồn, em nghĩ chắc là bạn bè nhiều. Bạn bè kiểu Hòa với Eric. Hòa với Eric là nhiều, em share cho mọi người nhiều hơn. Đặc biệt là Eric. Còn không thì chắc là hết rồi. Ok. Cũng không, tại vì em có buồn, nhưng có thể may mắn là cái số lần buồn của em nó không nhiều như mọi người thôi. Không, nhưng có những một số người sẽ bẩm sinh kiểu cái cấu tạo bộ não của mình sẽ có nhiều, một số người, ví dụ như khi mình nhắc đến một số người bị trầm cảm thì là do cái lượng hormone của họ không có, hormone hạnh phúc họ không tiết ra đủ nhiều ấy. Còn ngược lại sẽ có những người mà có thể họ hạnh phúc hơn, hoặc là biết cách hạnh phúc hơn. Đúng rồi. Thì gặp một người trẻ như em, chị nghĩ thành công và biết cách hạnh phúc nữa thì cũng rất là quan trọng ấy. Thế còn trong công việc
hành trình bước vào con đường ca nhạc của em là như nào? Nó có phải kiểu con đường chuẩn không? Rõ ràng nhá, đi thi nhá, đúng không? Từ kiểu zero thành hero, nhưng mà sử dụng được đúng cái bệ phóng của truyền thông nhá, đúng không? Xong rồi thay đổi nhá, lột xác nhá, xong có những cái bản hit nhá. Đúng ấy chứ nhỉ? Cũng con đường chuẩn đấy chứ chị nhỉ? Chứ chuẩn đấy chứ, là kiểu từ cuộc thi hoặc từ cuộc thi là ok, là đúng rồi, bạn thi cuộc thi làm ca sĩ thì bạn làm ca sĩ luôn. Và bạn cũng rất là may mắn trộm vía thành công trên cái con đường đấy nữa. Thế em nghĩ là em là một cái hình mẫu khá là chuẩn cho cái kiểu cuộc thi đấy. Kiểu có những cái mà trước đó là bị rất là chả có cái gì cả, xong rồi tự dưng lại thành một cái người mà cũng được quý vị khán giả yêu thích như vậy. Em nghĩ là chị nói em mới để ý. Nhưng cái khó nhất trong cái 6 năm vừa trải qua thì sẽ là cái giai đoạn nào của em? Thế là em không có muốn tính 2 cái năm dịch đâu nhá. Làm thế làm tự dưng là làm giảm đi. Làm giảm đi trong 4 năm sự nghiệp của em thì em luôn luôn nói mọi người là em không có tính 2 năm dịch vào cái năm em hoạt động đâu. Em chả làm được gì ở những cái năm đấy cả. Em chỉ gọi là cầm cự ra video hát linh tinh, chứ chưa có làm được cái gì mà em mong muốn. tất cả mọi người mà, đúng không? Đúng rồi. Nếu mà nó chỉ xảy ra với mình thì có thể mình hơi thôi xóa đi không ai biết. Nhưng mà thực ra chị nghĩ là ở thời điểm này có thể mình muốn xóa nó đi, nhưng mà khoảng vài năm nữa nhìn lại á, hay là ai đấy mình trò chuyện một ai đấy trẻ hơn, xong rồi có khoảng 2 tháng không làm được gì, xong mình sẽ nói là kiểu các người có biết là cái lúc đấy tận 2 năm không? Tức là nó có thể trong cái hệ quy chiếu khác thì nó sẽ khác. Em nghĩ là gọi là giai đoạn sau thi đấy, sau khi kết thúc chương trình này khó lắm đấy. Thường là như thế. Công thức của những cái cuộc thi ấy là nó làm cho người ta tưởng rằng 3 tháng đấy là tất cả. Ví dụ thế, nó nén lại. Tại vì em phải ra sản phẩm liên tục này, rồi em phải xuất hiện liên tục này, cái mật độ xuất hiện của em cũng liên tục này, nó đầy cái hype của khán giả ấy, là mỗi tuần họ sẽ nhìn thấy em ở một ca khúc mới. Tức là nó đúng nghĩa là nó nén lại đấy. Nhưng mà sau cái, nó như một cái lò xo ấy, nó nén quá lại thì cái khúc sau em sẽ thì hoặc là lên hoặc là xuống. Đấy, đúng rồi. Thì cái lúc em đăng quang thì chắc vẫn vui chứ hả? Dạ đúng rồi. Em nghĩ là khoảng năm em đăng quang là ngày 20 tháng 9 2015. Em nhớ hết tất cả những ngày quan trọng em. Mấy cái mốc là em hay nhớ đó. Khoảng gần 1 năm sau khi kết thúc chương trình là mọi sự khó khăn nào nó bắt đầu đến. Kiểu là không có thêm thành công gì, hay là đi hát cũng không có nhiều, cũng chả có show diễn mấy, ra sản phẩm thì cũng không có thành công. Rồi đấy, thì đến khoảng đầu năm 2017 là thực ra cái thời gian đấy em đang quyết định em về Hà Nội lại. Đúng rồi. Về Hà Nội lại để em đi học lại kiến trúc. Thì sao em bảo là thôi cứ về Hà Nội đi học ở đấy, xong rồi có ai mời hát thì hát, còn không thì vẫn cứ đi học. Tại vì dù gì ở ngoài đấy cũng có gia đình thì nó đỡ hơn. Thì xong rồi em nghĩ thế, một đêm em nghĩ thế nhá. Thì xong đêm hôm trước em vừa nghĩ thế, sáng hôm sau dậy em nghĩ mà không được. Tự dưng ngủ dậy là mà không được. Bây giờ đã quyết tâm vào Sài Gòn đã như thế rồi, mà bây giờ về tay trắng thì không có chịu. Em nói thế, em nghĩ trong đầu thôi. Em bảo dù có đi học thì cũng học trong Sài Gòn, không có về lại Hà Nội nữa. Thế là em tìm thông tin các kiểu để chuyển trường vào thành phố Hồ Chí Minh. Em chuyển trường vào thành phố Hồ Chí Minh thì em học được khoảng gần 1 năm. Em học kiến trúc gần 1 năm ở trong thành phố Hồ Chí Minh, xong thì là bắt đầu thay đổi ngoại hình. Thì đấy, thì xong rồi cuối cùng em ở đâu em cũng chỉ học được có 1 năm là xong là thôi đấy. Nên là cái hồi đấy là những cái lúc mà khó khăn nhất mà kiểu lúc đấy còn kiểu thấy rằng là ôi, cái hồi đầu ấy chị, kiểu còn có tiền giải thưởng ấy, kiểu còn trang trải các kiểu. Có những ngày mà kiểu ok đi Uber, hồi đấy còn Uber, đi Uber ô tô các kiểu. Xong đến cái lúc mà bắt đầu đi học rồi, cũng có những lúc đi Uber ô tô đấy, mà xong cuối cùng là tôi chết rồi, hết tiền rồi. Còn phải đi Grab đi Grab bike, hồi đấy còn là sang nha chị, là có những hôm là phải tự lấy xe máy đi. Và mình có những hôm mà kiểu sáng buồn ngủ lắm rồi, bây giờ bảo là chốt như này đi, thôi cứ chia ra nhá. Những hôm nào mà sáng không buồn ngủ thì tự đi xe máy, còn buồn ngủ thì là đi Grab bike cho nó đấy, là còn như thế cơ mà. Khó khăn đến mức như thế. Thế nên là mà cũng không có nói với bố mẹ một tiếng nào đâu, không có nói. Từ hồi em đi đến giờ là từ cái hồi thi và đến cái hồi sau đó là không bao giờ bố mẹ phải gửi tiền cho em hay gì hết.
Em có thiếu thì em cũng không có nói. Đấy, chị thấy em cả cái người kiểu vậy á. Thế nên là nói chung không có muốn để bố mẹ lo. Cái đấy mới là cái điều quan trọng chị. Nhưng mà đúng là cuộc đời có nhiều cái duyên đúng không? Tức là mình cũng đâu. Nhưng mà lúc thay đổi là bắt đầu nó sang trang mới luôn à? Lúc nào thì em biết là ok, đây là nghề của tôi rồi và tôi kiếm tiền được từ nó rồi và tôi sẽ. Em nghĩ là cái lúc mà thay đổi ngoại hình đấy. Không, nếu mà bảo là nghề và kiếm tiền được thì sau khi giọng hát Việt xong em cũng đã có những cái chương trình mời và em cũng đã kiếm ra tiền từ đó. Nhưng mà cái việc mà em đi học ấy, nó cho thấy một cái sự phân vân của việc là tôi vẫn phải có một cái gì đấy back up cho tôi. Thực ra nó không hẳn đâu chị. Nó chỉ đơn giản là bây giờ không đi học ở nhà rảnh quá làm gì. Tức là giết thời gian. Đúng rồi, đúng rồi. Còn em luôn biết là em sẽ theo nghề này. Vâng, thứ nhất là em không có đi học, là em ở nhà không có biết làm cái gì hết. Em không có show diễn, không có gì cả. Em bảo thôi bây giờ thà cái thời gian đấy rất là lãng phí. Đi học đi, cứ đi học đi. Rồi vẫn song song với đó vẫn tìm cái con đường là đi hát ở đây, đi hát ở kia hay như nào đó. Còn thực sự thì vẫn là muốn theo hát. Rồi xong sau đó đến khi mà cái đêm thay đổi ngoại hình xong thì em vẫn còn nhớ lúc đấy đêm đấy em về nhà, xong có bác em ở đấy, có cả anh họ các kiểu. Xong rồi anh họ mới nói một câu rằng là này này là nhiều show lắm đấy. Nói thế, này là nhiều show lắm luôn đấy. Đi diễn chắc là nhiều lắm đấy. Ý là mới cái lúc cái clip trong đêm đấy thôi nhá. Thì em bảo trời ơi làm gì đến mức đấy, đâu, không có cái chuyện đấy đâu anh. Y như rằng là thực sự chị lúc đấy em không có biết được cái cảm giác đó nó như thế nào cả. Em cũng nghĩ như vậy mà. Em cũng nghĩ là thì chắc là chỉ hot thì hot thôi, chứ cũng không có, chưa bao giờ em có được cái cảm giác gọi là nhiều show nhé. Chưa bao giờ em trải qua cảm giác đấy. Thì sau cái đêm hôm đấy xong một cái là một loạt, là em nhớ là khoảng 3 cái tháng gần cái ngày mà em lấy là tháng 29 tháng 7 thì là tháng 8, tháng 9, tháng 10 là trời ơi 3 cái ngày đấy là ngày nào em cũng cả 30 ngày em đi biểu diễn hết mà. Em chưa bao giờ em có cái trải nghiệm như thế. Em đi gọi là hết vùng trời cuối đất. Lúc đấy mình bắt đầu mình mới tin cái lời cái người anh mình nói là thật. Anh cũng chả phải là làm trong showbiz hay gì đâu mà tự dưng họ nói thế đấy. Thế xong rồi lúc đấy mới tin. Xong rồi bắt đầu đấy, cứ theo cái đà đấy bắt đầu dần. Tại vì khi mà mình có kinh tế rồi, mình chủ động được những cái mà mình muốn làm rồi, thì bắt đầu mình làm sản phẩm âm nhạc và ra mắt, xong rồi ra mắt thêm những sản phẩm âm nhạc tiếp theo nữa. Nhưng mà theo cái ý của mình, tại vì lúc đấy là mình cũng đã chủ động trong kinh tế rồi. Thì đấy, cứ dần như thế đến bây giờ. Chị nghĩ có thêm những cái chuyển biến nó khá hay. Tại vì rõ ràng lúc đầu đắt show ấy, là khán giả có một sự tò mò, là tôi muốn xem cái người này mới thay đổi ngoại hình. Đúng rồi. Chưa chắc đã vì là tôi nghe anh này hát. Em nghĩ hầu hết là như vậy. Đó, nên là nó rất là hay. Nhưng mà đến khi mà mọi người thì em cũng nhìn đẹp, dễ chịu hơn. Nhưng mà thực ra cũng không phải cái gì đấy mà người ta cứ thế là người ta đi để nhìn, đúng không? Đúng rồi. Thì có một cái bước chuyển là người ta thực ra giọng hát em quá là hay rồi. Và chị đọc một cái comment đầu tiên của cái bài Chỉ một câu. Chỉ một câu. Thì có một khán giả nói một câu là tôi sau 4 năm tôi xem lại bài hát này và tôi vẫn thấy thương Phúc. Bởi vì cái giọng hát này mà phải đợi đến, chắc là người ta cũng hay nói như thế, tức là phải đợi đến lúc mà có một cái sự thay đổi ngoại hình để người ta biết trân trọng cái giọng hát ấy. Đấy thì nó có một cái chuyển đấy, chị nghĩ cũng rất là hay. Em có cảm nhận được cái độ chuyển đấy không? Khi là đây là tôi rồi, tôi không còn cái gì để xem nữa đâu, nhưng mà bây giờ tôi có thể phô ra cái thế mạnh nhất của tôi là giọng hát. Đúng, có em, thế nên là em mới luôn chia sẻ với mọi người khi mà mọi người cứ hỏi rằng là có phải là vì thay đổi ngoại hình nên là mới được thành công như bây giờ. Em bảo là trời ơi, mọi người cái ngoại hình đó mọi người có thể khi mà em thay đổi, mọi người tò mò em, ok em chỉ hot, em có thể hot được trong cái năm đấy, em hot một tháng, em hot gọi là trong cái thời điểm đấy. Chứ còn cái mà để em giữ chân quý vị khán giả phải là cái tài năng và cái giọng hát của em. Chứ bây giờ người ta đâu có phải là bỏ tiền lúc nào cũng đi xem cái ngoại hình đó của em, không có một cái gì để xem nữa cả. Nó chỉ hot và người ta tò mò ngay lúc đấy thì em đồng ý. Còn sau đó nó phải là những cái sản phẩm âm nhạc và những cái mà em đem đến cho khán giả là cái gì. Chứ em không có đem đến cái ngoại hình. Cái ngoại hình là cái mà em làm cho em không có đem đến cho khán giả. Mà cái em đem đến cho khán giả được là cái âm nhạc của em. Thế nên là đó mới là cái để em có thể gọi là lấy thêm khán giả vào cho mình, và cũng như là giữ chân những khán giả cũ. Em mới nói là như thế. Cái khoảnh khắc đấy chị không biết, chị chỉ tự đặt chị và em, chị đã thấy là cái khoảnh khắc đúng nghĩa là tôi chinh phục bằng giọng hát của tôi, và tôi có thể
Tức là nó không còn cái rào cản gì nữa ấy. Giả sử trước đấy nó có thể là mọi người sẽ vẫn gièm pha ngoại hình, nhưng mà đến lúc mà gần như mình rũ bỏ được những cái mà nó không còn cản trở nữa ấy. Có cái khoảnh khắc nào đấy không? Hay là nó sẽ đến tự nhiên? Hoặc là một lúc chị nghĩ là phải là theo cái thời điểm sau đó, khi mà em biết là không phải khán giả không phải đến vì ngoại hình để xem. Đúng rồi. Cái bài hit mà oách nhất của em mà lúc bắt đầu trở lại là Ta còn yêu nhau. Cũng trộm vía cái bài đấy là cũng ra một cái là cũng hit và cũng được khán giả biết. Em còn không nghĩ là nó sẽ như thế mà. Thế xong rồi em nghĩ nếu mà kiểu chắc là phải khoảng hơn một năm sau, chắc phải hơn một năm sau đấy, thì là cái đấy nó sẽ bớt đi đấy. Thì lúc đấy là mọi người đi đến nghe nhạc mình, tại vì là trong một cái năm mà mình thay đổi ngoại hình là mình cũng đã phủ sóng quá nhiều rồi, họ đã quá quen rồi cái đó rồi. Không thể nào mà nói được rằng là trong cái đêm nhạc đấy người ta đến để xem ngoại hình của em, thì không, em nghĩ chắc không còn cái chuyện đấy. Thì minh chứng cho cái việc là khi khoảng sau hơn một năm đấy em bán vé những cái đêm nhạc của mình thì mọi người cũng vẫn đến rất là đông. Và họ đến để xem em trò chuyện, xem em biểu diễn, xem em hát. Đó, thì không có phải là xem ngoại hình nữa. Tại vì em nghĩ là lúc đấy là em cũng hơi béo, em hơi béo lại. Sau em cũng xem chị ạ, em xem từng cái giai đoạn đấy. 2018 hồi đấy cái kiểu là mọi thứ ok rồi đấy, nên là hơi lòng hơi lòng nên là ôi dồi ôi, tăng lên thì như lúc đấy là thành 64 cân đấy, mà vẫn cứ nghĩ là lúc đấy vẫn đẹp. Thế xong bây giờ nhìn lại mới thấy là ôi thôi chết rồi, không được. Không nên lòng quá. Đây là một cái cảnh tình, không nên hơi lòng quá khi mà đạt cái thành công gì đó. Rồi cười chảy nước mắt. Không, đúng là tại vì chị em mỗi từng giai đoạn em xem lại như thế thì em mới thấy nghĩa là tại vì kiểu xong rồi lúc mà em kiểu em mới hòa thân nhau rồi quá. Em mới hòa với Rick thân nhau rồi đấy, thế nên là kiểu mọi người nhìn em cũng quen rồi. Xong mọi người bảo là này, có nên phải đi làm thêm cái gì không, chứ thấy hay là nó lại hồi về đấy. Xong rồi em mới bảo là không, chắc là kiểu ra mọi người cũng nhìn quen rồi. Chứ em nhìn lại cái hình hồi xưa đến bây giờ nó khác nhiều lắm. Thế nên là... Nhưng mà em có nghĩ đến chuyện là chị thì chỉ xăm thôi, nhưng mà xăm thì mọi người cũng nói y hệt giống như là phẫu thuật. Tức là khi mình đã làm một lần rồi thì mình nghĩ là mình sẽ làm thêm. Thì em có hay một cái tâm lý là có thể mình sẽ đi làm tiếp mà làm thêm hay các thứ không? Em thì trộm vía là từ năm 2017 em làm đến giờ thì em chưa có đi làm lại cái gì cả. Cũng khoảng 4 năm rồi, 5 năm rồi. Nhưng mà em mới nói rằng là nếu mà đến cái thời điểm mà mình thấy mình cảm giác mình cần phải trùng tu lại hoặc là mình phải bảo hành nó lại thì em vẫn sẽ đến. Tại vì em có đến trước đó cũng có những lần em đến khám lại. Em có đến khám lại và em hỏi bác sĩ tư vấn để xem là con có cần làm thêm cái gì không, hay là con có cần phải trùng tu lại cái gì hay không. Thì bác sĩ xem thì bảo không cần phải làm gì cả, cứ giữ như này thôi. Thì em đồng ý, em theo. Và đến đó đến giờ em không có làm lại cái gì cả. Và nếu mà có cải thiện thì em muốn cải thiện về cái làn da của mình nó tốt hơn nữa thôi. Còn nói thật không. Nhưng mà cái chuyện lỏng vừa rồi ấy, chị nghĩ nó cũng có thể là ẩn dụ cho chị hay nghĩ là mình có thể rất là, chị luôn quan tâm đến cái việc là mình phải rất là như nào nhỉ, nhìn vào chi tiết của mọi việc. Ví dụ có thể mình thấy rất ổn, nhưng mà nếu mà chỉ một cái giây phút mà mình hơi quên nó đi thôi, mình không tập trung vào một cái sứ mệnh hay là một cái mục đích gì đấy của mình, thì có thể nó sẽ mình sẽ trượt, sao nhãng. Đấy. Thì chị không biết là với nghệ sĩ mà ra sản phẩm ấy, cái mức độ tập trung của bọn em ra sao? Tức là thường em có một cái sản phẩm thành công rồi thì em sẽ ngay lập tức phải nghĩ đến cái sản phẩm tiếp theo, đúng không? Có cái sức ép đấy ở em không? Cái cách em làm, em lên kế hoạch về âm nhạc như nào? Tất cả những người trong ekip của em, trong team của em làm việc với em vô cùng áp lực vô cùng. Tại vì em là một người, thứ nhất rằng là em rất là kỹ tính, thứ hai rằng là em rất chi tiết trong từng cái lần mà em ra sản phẩm âm nhạc.
em có cái thói quen đó, và cũng như là có cái rõ ràng đấy là em nhớ là từ cái sản phẩm em làm bài hát Yêu Được Không mà hồi em sang Hàn Quốc em quay hình. Vì sao? Là vì trước đó là bài Còn Yêu Đâu Ai Rời Đi, là em chọn bài cũng rất là nhanh, em cũng chả có suy nghĩ gì nhiều. Rồi kịch bản MV em cũng để hết cho đạo diễn tự làm. Đến hôm đấy thậm chí mà em còn đến quay một xíu hoặc em đi diễn mà. Thế nên là bắt đầu đến bài Yêu Được Không là em nhớ là cái đấy là cái mốc, cái mốc để em nhớ kỹ là em bắt đầu thay đổi từ đấy. Là vì sao? Là vì em tham gia vào kịch bản, em tham gia vào câu chuyện, em tham gia vào idea, em tham gia vào PR marketing. Từ đấy bắt đầu, xong đến Hết Thương Cạn Nhớ, xong rồi đến Hơn Cả Yêu, đến Người Ơi Người Ở Đừng Về, rồi đến bây giờ là Ngày Đầu Tiên. Thì em luôn luôn có một cái áp lực, là cái áp lực đấy em nghĩ là em tự đè lên em thôi. Là khi mà em đã cố gắng mà em đã trau chuốt như thế rồi thì chắc chắn là mỗi cái lần em ra nó phải rất là chất lượng và nó phải thành công. Em bị áp lực như thế đấy chị. Đến cái thời điểm này rồi, khi mà ra một cái sản phẩm mà bị flop hay là bị không được khán giả biết đến thì em nghĩ rằng em không biết em có chịu được cái nỗi buồn đấy không đâu. Thế nên là khi càng nghĩ đến những cái đấy thì em mới nghĩ rằng là những cái sản phẩm mà mình ra tiếp theo thì mình càng phải cố gắng và càng phải để nó thắng thì mới làm, không thắng em không có làm. Và muốn như vậy thì sao? Nó phải từ những cái demo đầu tiên. Cái việc mình chọn bài hát đấy nó như thế nào, mình nghe mình phải cảm giác mình tự tin với cái bài đấy thì mình mới cho ra được. Chứ mình nghe mà mình còn không tự tin thì không bao giờ em cho ra nữa. Giống như cái hồi ngày xưa em ra cái bài hát Yêu Được Không đấy, hồi đấy em tham gia vào rồi nhá. Em ra cái bài hát đấy thực sự em không có tự tin. Thì em mới thấy đúng là cái năng lượng đấy là nếu mà mình không có tự tin vào cái sản phẩm mình ra là nó sẽ thành như vậy. Cái sản phẩm đấy hồi đầu ra nó khá thành công ở những cái lần đầu. Thành công ở cái bước đầu là vì cái lần đó là em mời được chị Sumin ở bên Hàn Quốc, một cái chị đó, chị Mukbang á. Thì nó gây được cái ảnh hưởng rất là lớn trong cái thời điểm đầu. Nhưng mà nó không có hot được là vì sao? Là vì cái phần audio nó không có hay. Đó cũng là cái mà em không có tự tin luôn. Thế nên là em đã rút kinh nghiệm từ cái lần đấy. Từ tất cả những lần về sau thì cái quan trọng đầu tiên của em và cái để hình thành nên cái sản phẩm âm nhạc mà em cho ra mắt đó là cái demo bài hát. Thì em phải lấy được một cái demo mà em cảm giác là em tự tin với nó trước. Em mà tự tin xong rồi em mới bắt đầu là tiến hành đến những cái bước xung quanh là lên idea cho kịch bản MV, lên kế hoạch marketing như thế nào để ra một cái mà em quan niệm ở đây rằng là mỗi lần mà mình làm hay mình cho ra mắt một cái gì thì đầu tiên mình phải làm hết công suất từ phía mình. Tất cả những thứ mình phải chủ động mình làm được đã. Mình làm được bao nhiêu mình phải làm hết. Và mình chủ động được từng nào là mình phải làm. Xong sau đó mới đến những cái yếu tố bên ngoài. Khi em nhắc đến cái chữ thắng ấy, thì chị tò mò một chút. Tại vì có những nghệ sĩ họ rất là, cái gu của họ với gu của khán giả nó trùng nhau. Nên là khi em tự tin ấy và em thấy hay ấy thì khán giả cũng thấy hay. Nhưng mà không phải lúc nào cũng đúng rồi, đúng không? Có những lúc rõ ràng mình thấy rất là hay không, nhưng nó sẽ không đúng chị ạ. Em sẽ xử lý cái kỳ vọng đấy như thế nào? Cái đấy là một cái mà em đắn đo rất nhiều. Em đắn đo và em vẫn không có lời giải cho nó đâu chị. Tại vì đó là cảm nhận của khán giả. Mình chỉ biết bây giờ mình chỉ có một cái thước đo và mình chỉ có một cái cách để mình có thể gọi là nhìn nó hơi, nó không có chính xác. Chắc chắn cái đấy nó sẽ không có chính xác đâu. Nhưng mà nó sẽ, cái phần trăm mình cố gắng để cho cái phần trăm chính xác nó cao nhất có thể thôi. Thì em sẽ nhìn vào thị trường và những cái ca khúc xung quanh mình khi mà các anh chị ra mắt thì nó sẽ như thế nào này, cái thể loại âm nhạc nào hiện tại nó đang phù hợp với bây giờ này, hoặc là khán giả đang thiên về cái gì nhiều hơn, đang yêu thích về cái gì nhiều hơn, và hiện tại là cái nền tảng nào nó đang có thể giúp mình promote và cũng như là viral cái sản phẩm đó nhiều hơn, và trên cái nền tảng đó thì họ thích những cái gì hơn. Thì mình xem hết tổng quát lại như vậy rồi thì mình mới bắt đầu mình tính toán với team của mình. Tại vì thực ra nhé, cái đó nó sẽ phục vụ cho chị rằng là khi mà chị tổng hợp được những cái đấy thì nó sẽ phục vụ rằng là chị đến chị đặt nhạc sĩ trên cái yêu cầu mà chị muốn. Nhưng thực ra những cái bài hát của em nhé, phần lớn cũng là
những cái mà nhạc sĩ tự đưa cho mình luôn. Và em tin vào những cái đó hơn là những cái mà em đã tìm hiểu xung quanh. Giống như ngày đầu tiên thì là cái ca khúc mà em có đến và em nói idea và cũng như là cái mà em mong muốn cho anh Hưng, thì anh Hưng viết nên được ca khúc đấy. Đấy, chị thấy không? Đến khi mà em như vậy em vẫn đang nói trên cái của em thôi, em đâu có nói trên của khán giả. Tại vì mình khó lắm chị. Cái đấy, hồi đấy em chỉ có nói về một cái duy nhất liên quan đến khán giả, rằng là anh ơi, nhưng mà cái hồi mình ra Hơn Cả Yêu nó đã thành công như vậy rồi, thì bây giờ mình không thể nào mình ra lại một cái bài hát mà nó same mà hay tương tự như vậy được. Như vậy thì khán giả sẽ so sánh và cũng như rằng là có thể là họ cũng sẽ không có gì bất ngờ. Thì em chỉ có thể tính toán được là ra thế nào để khán giả bất ngờ thôi. Còn về thích hay không thích là mình chưa có biết được nhá. Thế nên là em mới nói anh, bây giờ mình thay đổi cái bản phối đi, mình cho nó có một xíu pop và hơi rock nhẹ một xíu vào đó để cho nó thay đổi luôn. Và bắt đầu vào cái điệp khúc là mình lên luôn, bùng lên luôn. Như thế để khán giả họ, thứ nhất là họ sẽ bất ngờ ở cái đấy, và thứ hai là họ sẽ không có bị một cái sự so sánh với Hơn Cả Yêu hay là như thế nào. Thì đấy là cái tính toán duy nhất của em về phía khán giả. Còn về nói rằng là họ có thích hay không thì mình khó để có thể đoán được cái đấy lắm. Tại vì có những bài hát chị, những anh chị ra mắt nhé, em vô cùng thích, em thấy rất rất hay, nhưng không có may mắn. Đấy. Thì lúc đấy mình vẫn đặt lại câu hỏi, tại sao như vậy ta? Rõ là nó hay như vậy, tại sao lại không có được thành công như mong đợi? Nên là khó đấy chị ạ. Thế mới là vui mà. Đúng rồi. Cái lúc mà em miêu tả cái quá trình em làm việc ấy, cho chị nghĩ đến cái câu này chị cũng rất là hay dùng nó để nói chuyện với các nghệ sĩ làm nhạc. Ở Việt Nam á, thường thì mình sẽ có mấy cái mô hình ở trên thế giới là nghệ sĩ mà ký với hãng đĩa thì gần như không phải quá nghĩ quá nhiều, họ sẽ tập trung vào âm nhạc của họ, còn cái việc là marketing các thứ thì sẽ có người lo cho hết, đúng không? Chỉ có app vào. Hoặc là mình có những người làm nhạc độc lập, tức là họ phải làm hết tất cả các thứ, kể cả thiết kế bìa nhạc. Đến một lúc thì cái ranh giới đấy nó sẽ trộn vào, tức là họ. Và có một cái câu nói nhận định, nếu chị nhớ không nhầm thì của Suboi nói rằng là ở Việt Nam thì ai cũng là nghệ sĩ độc lập, bởi vì ai cũng phải kể cả mình có ekip ấy, nhưng mà bằng cách nào đó thì cái ekip của mình vẫn phải xoay quanh mình, mình vẫn là hạt nhân. Tại vì có những cái công ty như kiểu công ty ở Hàn Quốc thì mọi người cũng biết là nó là một cái nền công nghiệp ấy, thì là nghệ sĩ không phải trọng tâm, mà là các cái chiến dịch của họ thì mới là trọng tâm. Thì đấy, thì cái cách em miêu tả chị thấy em đúng là cũng vất vả, như là mình phải, tức là tại vì thường thì mọi người sẽ nghĩ là em đúng rõ ràng là ca sĩ nhạc pop, đúng không? Mà có nhiều bản hit, nó sẽ rất khác với là một cái ban nhạc đang mới vào và đang phải chơi nhạc, đang phải vật lộn. Có một cái gì đấy em thích, ví dụ trong một cái trường hợp là có một cái ca khúc nào em rất là thích, nhưng mà cũng bằng một cái cảm giác nào đấy em biết là khán giả sẽ không thích, thì em sẽ, và có thể có cảm giác là nó không thành công. Thì em có em bỏ đi nhiều lắm. Em đã bỏ. Nhưng em sẽ chọn cái việc là lúc đấy em sẽ không chọn cái em thích, đúng không? Em sẽ chọn cái em thích vào một cái thời điểm khác. Em không có chọn vào cái thời điểm bây giờ. Em có chứ, em có nghĩ đấy. Tại vì ở cái thời điểm hiện tại em vẫn đang trên cái con đường gọi là dần khẳng định kỹ cái tên tuổi của mình hơn. Thế nên là em phải nói thẳng luôn là em sẽ không chọn những cái bước đi nguy hiểm. Em nói như thế luôn. Em sẽ luôn luôn chọn những cái bước đi an toàn, mặc dù có thể là nó sẽ không có quá là nhiều cái sự đột phá hay gì cả, nhưng nó vẫn giúp em hàng ngày em có thể khẳng định kỹ hơn với quý vị khán giả. Giống như cái việc mà em chủ động em nói với anh Hưng rằng là anh bây giờ là mình phải làm nào, cứ đến mùa Valentine họ nghĩ đến anh em mình, cứ đến mùa Valentine là họ phải nghĩ đến anh em mình. Em đâu có làm cái gì gọi là quá là phải bùng nổ hay là quá phải khác đâu, nhưng mà khán giả vẫn có thể nhớ đến, đến dịp Valentine vẫn nhớ đến Đức Phúc, nhớ đến Hơn Cả Yêu, nhớ đến ngày đầu tiên. Thì đó là những cái mà em nói là em đang dần dần trong những cái bước để khẳng định tên tuổi của mình kỹ hơn. Và còn những cái ca khúc mà như em vừa mới nói rằng là em rất thích nhưng em không có ra mắt, là vì đúng là em nghĩ rằng nó không có thể thắng, nó không có đủ cái sức để thắng, thì em sẽ giữ lại để cho những cái dịp khác, hoặc là em vẫn sẽ sử dụng đấy, nhưng mà nó sẽ đến một cái thời điểm mà em có thể cho khán giả biết kỹ hơn về cái âm nhạc của mình là gì, thì đến thời điểm đó thì em sẽ ra những cái ca khúc mà mình thích
Chị nghĩ cũng hay đấy, tức là em cứ coi như là nó có một cái kho em giữ ở đấy, đúng không? Và đến một lúc em sẽ dẫn tour. Dạ đúng rồi. Chị nghĩ kể cả cái việc đấy cũng rất là đáng yêu ở phía em ấy. Tức là em rất là tập trung, em biết là đang phải cái gì. Và em nó cũng giống với cái việc là lúc đầu em nói là em không phải là người quá màu mè, tức là những cái cái lúc này tôi cần cái việc này trước để những cái việc quan trọng sau này với tôi hơn. Mình nói về cái 25 của em thì em có nhắc đến lúc đầu ấy, đúng không? Là tuổi 25 thì người khác quan sát thấy là em khác. Khác ở đây là khác cái gì? Điềm tĩnh hơn, khác về quan tâm mọi người hơn, khác về có thể là nó như là nó cũng hơi chín chắn hơn đấy, ít nói linh tinh hơn. Kiểu không, nó cũng thế đấy chị ạ. Em nghĩ là cái điềm tĩnh hơn là nhiều. Thứ nhất em hay nói to, hay kiểu làm mọi người giật mình, cái kiểu vậy. Hoặc là nhiều khi mà mình làm việc với mọi người mà có những lúc mà mình hơi bảo thủ quá, thì bây giờ thì mình lắng nghe nhiều hơn. Nhưng mà vì là tuổi nó đến, hay là vì em nghĩ là em có nghĩ là em nghĩ không, em chủ động em nghĩ là em phải thay đổi, thì tự dưng nó trùng đúng vào cái thời điểm này. Đấy nên là này, dù em ghét nhá, nhưng mà chị vẫn nghĩ là 2 cái năm mà Covid vừa qua ấy, dù chúng ta có hơi thiếu may mắn, nhưng mà nó cũng giúp dạy chúng ta rất là nhiều thứ. Thì có thể những cái sự cũng vô tình là 25 tuổi của em nó sau 2 cái năm mà mình sẽ phải ở nhà rất nhiều, mọi thứ nó không theo cái dự liệu của mình. Có thể nó có cái suy nghĩ. Nhưng mà theo em thì âm nhạc của em có phản ánh cái tuổi 25 của em không? Bởi vì chị nói thế là nhạc của em khá là già nhá, đúng không? Tức là nó rất là, cái màu của nó có một sự chững chạc. Nếu không phải là một người rất là trẻ hát, mà một anh nào đấy 30 mấy tuổi hát thì nó cũng như thế, đúng không? Như của anh Tấn Minh người xưa hát những cái bức thư tình đầu tiên, tức là cái màu của nó là màu đấy. Đến lúc mà bây giờ em nói là em chín chắn hơn ở ngoài đời, em có nghĩ là cái đấy nó bước được vào âm nhạc nữa không? Hay là âm nhạc nó vẫn là một cái hộp riêng? Em chưa biết là nó có bước được vào âm nhạc không, nhưng mà em đã có cái chủ động của mình khi mà em nói chuyện với nhạc sĩ là tôi muốn như thế này, tôi muốn nó trưởng thành hơn. Đó, thì ý là em cũng đã có thể đưa được cái đấy vào rồi. Còn lại là mình sẽ chờ đợi xem là nhạc sĩ họ sẽ nắm bắt được những cái mình mong muốn đến đâu. Nhưng mà em đã chủ động để đưa cái đó vào rồi. Thì đó là một cái mà chủ động từ phía của em để cho thấy được cái sự chín chắn và trưởng thành hơn trong âm nhạc. Còn về giọng hát và mọi thứ thì em nghĩ là vẫn thế. Hoặc là tùy từng bài mình sẽ có những cái cách thể hiện khác nhau. Chị có xem cái ngày đầu tiên, chị xem cả cái behind the scene này, chị thấy cái cách đấy cũng là một cái cách mà cũng là, tại vì hồi xưa chị hay làm show ấy, sau chị hay phải làm mấy cái chương trình của MTV một ngày mới, rằng kiểu cái bất ngờ với mọi người ấy, nên là cái kiểu như thế chị cũng rất là thích. Nhưng mà ngay sau ngày đầu tiên thì em đã có ngày thứ mấy các thứ chưa? Em có hết rồi đấy. Em có. Trong năm nay thì em sẽ, năm nay cũng là năm mọi người trở lại nhiều đúng không? Ôi thôi, em thấy quá nhiều luôn. Và em cũng, thực ra cái kế hoạch của em là vì 2 cái năm Covid cái này là nó cũng thay đổi khá nhiều. Em nghĩ mọi người cũng sẽ thế. Nó cũng thay đổi khá nhiều rồi đấy. Tại vì đáng lẽ ra trước ngày đầu tiên sẽ là một cái sản phẩm khác. Nhưng mà vì thôi kiểu bây giờ mình phải tùy cơ ứng biến theo cái thời điểm, thì em đã cho ra mắt ngày đầu tiên trước. Còn một cái dự án tiếp theo thì chắc là cũng khoảng tháng 8 năm nay. Thì em cũng đã... Tận tháng 8 á? Khoảng tháng 7, tháng 8 gì đó. Thì em cũng đã lên kế hoạch rồi. Mọi thứ là gần như là xong xuôi hết rồi. Tại vì đáng lẽ cái đấy trước mà. Nên là em chỉ cần chuẩn bị bắt tay vào để em làm thôi. Thì em cũng hy vọng là khán giả sẽ thích. Và cái năm nay phải thú thực là đáng lẽ là năm nay sẽ là năm mà em sẽ cho ra mắt cái album của mình. Nhưng mà mình nghĩ rằng là không có được. Mà hiện tại là thứ nhất là dịch mọi thứ là mới bắt đầu là giảm dần, và cũng như là bắt đầu để trở lại một cái môi trường bình thường lại. Và trong 2 cái năm dịch kia là khán giả cũng đã không có quen với cái thói nghe nhạc nữa rồi. Và bây giờ mình cần một cái để warm up lại tất cả cái thị trường âm nhạc. Đó là lý do vì sao mà em rất là thích khi mà tất cả các anh chị em nghệ sĩ cùng trở lại
trong cái năm nay rất là nhiều như thế là để warm up lại cái thị trường. Sau khi mà warm up xong rồi sau đó thì em nghĩ là cái album của em ra mắt nó sẽ hợp lý hơn là một cái sự đón nhận bây giờ. Những người nghệ sĩ trẻ như em ấy, nghĩ gì về cái concept album? Tại vì rõ ràng có một cái thời điểm là các anh chị lớn nghĩ là chắc là bọn em sẽ không bao giờ làm album nữa ấy. Tại vì là cái tất cả những cái nền tảng bây giờ nó rất là hỗ trợ cái việc là ra single ấy. Rồi YouTube những cái video cũng làm single. Và chị nhớ có một cái giải thưởng Kang của Viettel ấy, tức là họ không tìm được album để mà trao ấy, bởi vì là không có ai làm album trong cả năm cả. Thế nhưng mà bây giờ thì mọi người lại, khi mọi người nói đến sự trở lại mà nó mang tính chất là được gói ghém, có concept, thì mọi người đều nhắc đến album. Thì bọn em vẫn coi chuyện album là quan trọng đúng không? Không chị, đối với em nhé, cái album đối với em nó là một cái thứ gì đấy nó rất là kinh khủng. Em phải thú thực, tại vì em chưa có ra album. Đó là lý do tại sao mà cái album đầu tay của em làm nó kỹ vô cùng. Tại vì trong cái thời gian gần đây em đã xem, và cũng có rất là nhiều anh chị cũng có ra album, cũng tất cả mọi thứ, thì em xem vào đó để em có thể học hỏi hoặc là em rút kinh nghiệm thêm như thế nào. Nhưng mà sau khi mà em thấy xong á, thì em mới nghĩ rằng là cái album đầu tay của mình nó sẽ, em nghĩ là nó sẽ rất là khác mọi người một xíu. Tại vì em làm nó sẽ rất là kỹ. Em không có những trường hợp mà em thấy rằng là mọi người ra album nhưng mà xong rồi như kiểu là để đấy thôi, là ra album để cho gọi là có cái tiếng là tôi ra album. Thì đối với em không có cái chuyện đó. Em tính toán một cái đường nước nó phải rất là kỹ càng, và em phải làm được gì với cái album đấy. Em trân trọng cái album đầu tay vô cùng. Đó là lý do thì vì sao mà em ngâm cái album đấy cũng khá là lâu rồi đấy. Từ kế hoạch, từ bài hát, từ mọi thứ, làm sao để khi mà ra mắt được quý vị khán giả đón nhận thật là nhiều. Và em không có muốn gọi là ra album chỉ để mang cái tiếng là Đức Phúc ra album, không để cái album đấy nó đi vào dĩ vãng. Không bao giờ có cái chuyện đấy. Và nếu mà nó có như thế thì chắc là em sẽ bị stress kinh khủng khiếp luôn. Em trân trọng cái album đấy lắm chị, nên là. Nhưng mà cũng sẽ có những album thứ 2, thứ 3 mà. Chắc chắn có. Nhưng mà cái đầu tiên nó sẽ rất quan trọng chị. Cái đầu tiên nó sẽ vô cùng quan trọng. Này, làm xong album là nghe đồn là tìm được tình yêu đấy. Thế à, kiểu chị? Cách em miêu tả nó chị trêu thôi, nhưng mà ý là chị cũng hiểu cái ở trong kiểu lúc em nói cái đấy nó rất là kiểu. Đấy, em hy vọng lắm. Nên là em chưa biết là bao giờ ra. Dạ, thực ra là em cũng có dự tính là sẽ là năm sau, năm 2023. Em đang dự tính là như thế. Em nghĩ nếu mà không có gì thay đổi thì sẽ là như vậy. Và tại vì phải tính cũng khá là kỹ chị ạ. Nhiều thứ. Nhưng mà hay nhá, bởi vì là rõ ràng là bọn em trẻ này, và chúng ta đang sống trong cái thời đại nó rất là gấp gáp. Nhưng mà thực ra cách mà em dự định ấy, nó giống như em là một người có nhiều thời gian. Tức là em cũng khá là, em thư giãn đúng không? Em không phải buộc phải là liên tục à? Có phải em là người không vội không? Vội không ta? Em có vội không nhỉ? Chị là thấy không, nhưng em thấy em vội à? Em nghĩ là em cũng có một phần vội đấy. Không, nếu thế thì chắc là không đấy chị ạ. Không vội. Tại vì sao? Là vì em có những lần em có chia sẻ như này, kiểu có những lần mà kiểu mọi người đến một cái thời điểm mà có những cái gọi là phải thay đổi cái âm nhạc, ví dụ là từ bình thường sang tiết tấu hay như nào đó. Thì em mới nói là thực ra em không có bị theo cái đó, em không có vội về cái đó, mà em không có kiểu là thấy mọi người làm nhiều như vậy nên mình phải làm, em không có cái đó. Mà em chỉ quan trọng rằng là cái thời điểm đó nó phù hợp để tôi làm cái đấy thì tôi mới làm. Còn tôi không có thấy bây giờ mọi người đang theo trend hết những cái này thì tôi theo cái đó, thì tôi không, em đấy, đó là cái mà em không có cái theo cái đấy. Và cũng như là thấy thời điểm này mọi người ra album rất nhiều thì em cũng không có vội để phải gấp để làm để ra cùng với cái nhịp đấy, thì không có. Đúng. Thì em nghĩ chắc em cũng không hẳn là quá vội theo những cái đấy. Hoặc là đúng là em có một cái dòng thời gian riêng ở trong đầu em. Và nó không gọi là đồng hồ sinh học, nó sẽ theo một cái riêng, nó không phải phụ thuộc theo cái dòng chảy chung của mọi người. Đúng rồi. Em có biết là 5 năm nữa thì em sẽ trở thành ai không?
Em không biết. em thì đơn giản là em nghĩ là em vẫn sẽ là ca sĩ, và nếu mà may mắn thì em sẽ thành một ca sĩ lớn. Còn ca sĩ lớn là ca sĩ như nào? Ca sĩ lớn là kiểu 5 năm nữa là khoảng 30 tuổi nhỉ, thì chắc là kiểu cũng đến ngưỡng như chị Đông Nhi bây giờ nhỉ. Chị Đông Nhi cũng khoảng 30 hơn đúng không? Chị Đông Nhi. Còn đến năm 40 tuổi hay gì đó thì được như cô Tâm. Không, chưa đến 40 tuổi. Ý là cũng khoảng 30 40 thì sẽ được như cô Tâm, kiểu như vậy. Mình nói vui, nhưng mà đấy thì đấy là những cái mà em cũng ao ước. Cô Tâm luôn là một cái hình mẫu mà để em theo đuổi. Nên là em rất là hy vọng. Bền vững nhỉ? Dạ. Bền và có cảm giác như là trong một cái showbiz. Tại vì chị cũng biết Tâm từ hồi chị ý kiểu còn cũng rất là trẻ ấy. Dạ. Những cái live show đầu tiên ấy, thì đúng là có những cái trong một cái cuộc sống nó có rất là nhiều các cái biến số, thì có những hằng số giống như mình họ cho mình một cái sự kiểu vững chắc ấy, một cái cảm giác là họ sẽ luôn ở đấy ấy, và nó không có, tức là cái độ tĩnh nó nhiều ấy, trong một cái môi trường rất là chuyển động. Đúng rồi. Và đấy là cái cảm giác của em về cái việc là một nghệ sĩ lớn đúng không? Hay là nó còn là cái gì khác? Nó có là khán giả, nó có là sự đỉnh cao, nó có những cái cột mốc để đến cái chữ lớn đấy không? Hay nó chỉ là một kiểu cảm giác? Cột mốc à? Tức là có phải là, chị không biết, bây giờ hồi xưa nhá thì nghệ sĩ sẽ là hồi xưa là bán bao nhiêu ngàn bản của album, có live show bao nhiêu khán giả, ở đi tour được live show đấy ở mấy thành phố. Đấy. Còn chị nghĩ đến cái thời đại số như bọn em thì nó sẽ rất là khác. Tại vì thực ra bây giờ chúng ta đều biết là chúng ta có thể hơi thao túng ấy. Tức là em có là top 1, top 1 trending YouTube thì nó cũng chỉ là câu chuyện của ngày 1, ngày 2. Nó không có một cái sự. Nhưng mà hồi xưa ví dụ em hình dung em bán một cái album mà kiểu 30.000 bản thì là mình sẽ sờ nắm được cái con số đấy, thì nó có cái tem dán đằng sau ấy. Thế bây giờ em nghĩ là em vẫn sẽ rất là thích những cái điều đó, nhưng mà đúng là nó bị hơi bão hòa hơn rồi nhỉ. Bây giờ kiểu nó thiên về kiểu social nhiều hơn ấy nhỉ. Đúng rồi. Kiểu bài hát hit, album hit, kiểu dạng như vậy. Ví dụ như chị có thể nhìn đến như chị Hoàng Thùy Linh, sau khi mà chị cho ra mắt Để Mình Nói Cho Mà Nghe, chị ra album Hoàng một cái là đó là một cái mà em có thể thấy ở thời đại hiện tại đó. Và chị rất thành công, và những cái sản phẩm âm nhạc của chị cũng kiểu từ đó mà để quý vị khán giả chờ đợi những cái sản phẩm âm nhạc tiếp theo của chị. Và từ đó chị cũng có thể gọi là sau khi một cái album vô cùng thành công như vậy là chị cũng có thể gọi là bước lên một cái tầm cao mới hơn là cái thời gian trước, kiểu dạng như vậy. Thì em không biết một cái từ nào để có thể diễn tả kỹ, nhưng mà đó là những cái mà em đang nghĩ về cái gọi là cái lớn đó. Dần dần nó sẽ như thế, và nó sẽ nhiều những cái đấy hơn. Thế thì thành ra chị vẫn phải hỏi thêm một câu nữa. Mặc dù chị đã định là chị luôn có một cái câu để kết lại chương trình. Tất nhiên ở tuổi của em bây giờ vẫn còn trẻ, nhưng mà chị cũng hiểu, chị cũng trò chuyện với Linh hay là những cái người lớn hơn chẳng hạn, thì thực ra cái mà khó nhất trong cái sự nghiệp âm nhạc đấy là việc, ví dụ như em sẽ nhìn thấy Mỹ Tâm hay nhìn thấy Hoàng Thùy Linh, nhưng cái khó nhất của Mỹ Tâm hay Hoàng Thùy Linh là nhìn vào ai. Thì nhiều khi mang vài ngôi sao thế giới thì nó lại hơi xa xôi quá. Đấy. Chị nghĩ em vẫn đang ở cái vị trí khá là may mắn, em có người để nhìn lên, em có người để nhìn xuống, đúng không? Có những người vẫn còn trẻ hơn em mà đang bắt đầu cái sự nghiệp. Em có giờ phải nghĩ về chuyện đấy không? Tức là em sẽ luôn là có một cái hình mẫu để mình nhìn vào. Và em có quan tâm, em có sợ cái sự cạnh tranh của những người trẻ đang đi tới không? Em sợ chứ. Em có chứ, em bảo thôi chết rồi. Em luôn nói với Hoài với Rick, này bọn trẻ nó lên á, nó cần đè đầu cưỡi cổ mình. Ý là kiểu nói vui vậy thôi, nhưng mà ý là để mình biết được rằng là tài năng ở Việt Nam rất là nhiều, và các bạn hàng ngày các bạn đều gọi là có thể tỏa sáng. Tỏa sáng bất cứ lúc nào, tại vì các bạn rất là tài năng. Thế nên là mình mà chỉ chậm hơn một xíu thôi là coi như là mình cũng là thụt lùi rồi.
Nhưng đó là lý do vì sao cũng một phần mà bọn em luôn luôn phải bảo nhau rằng là này phải cố gắng lên. Em với Rick luôn luôn nói này phải cố gắng lên các kiểu, chứ không này hoặc là có cái bạn này đang hát kiểu bọn mình đấy các kiểu thì sao bây giờ, mà trong khi nó lại còn trẻ hơn hay là nó còn đẹp hơn hay như nào đó. Thì bọn em hay tự nói với nhau như thế thôi. Nhưng mà chắc chắn rằng là em thì em nói lại với Rick rằng là không, cứ yên tâm đi, tại vì dù gì thì bọn mình cũng đã gọi là khẳng định được cái tên tuổi và cũng đã có chỗ đứng trong lòng khán giả rồi. Và bây giờ cái bọn mình cần bây giờ là cố gắng hơn nữa thôi, chứ làm sao mà mình tránh khỏi những cái việc đó. Tại vì các bạn ý tỏa sáng lên là cái điều đấy mình không thể nào mà mình biết trước và mình tính toán trước được cả. Thế nên là chỉ biết là ok, tỏa sáng thì là chúc mừng các bạn đó thôi. Còn cái việc của mình vẫn là cái việc tập trung vào cái công việc của mình. Và cái để mình có thể bớt lo lắng hơn đó chính là làm sao mà ra được những cái chất lượng nhất cho quý vị khán giả, để họ có thể tin tưởng vào cái tên tuổi của mình, họ có thể đặt niềm tin vào cái âm nhạc của mình để theo mình mãi về sau. Thì đó, và chỉ có những cái đó thì mới có thể gọi là để giữ chân quý vị khán giả ở bên cạnh mình thôi. Và cho dù là có ngôi sao nào mới hay ngôi sao nào cũ tỏa sáng thì họ cũng vẫn sẽ ở bên mình. Là vì sao? Là vì họ yêu thích cái âm nhạc của mình. Thế nên là lo thì vẫn lo đấy, nhưng mà chả biết làm nào cả. Không, cũng đi đúng hướng đấy. Dạ. Cũng không được lòng quá đâu nhá. Không được lòng quá. Không nên lòng quá đúng không? Chị có một cái câu hỏi mà chị luôn hỏi khách mời của chị. Em có là người đọc sách không? Em không có đọc nhiều. Thế thì kể cả cũng không đọc nhiều cũng không sao. Nhưng mà nếu mà hôm nay là ngày mình phỏng vấn nhá, xong ngày mai nhá, em phải lên một hoang đảo mà em không biết ngày trở về. Khi đi chỉ có một cuốn sách để mang theo, thì cái cuốn sách đầu tiên em nghĩ đến em sẽ mang theo lên hoang đảo là gì? Em nghĩ là chắc là sẽ một cái cuốn sách gì đó về sự sinh tồn. Để em có thể, hoặc là thậm chí là trong cuốn sách đấy nó có thể chỉ em cách sinh tồn trên một hoang đảo, kiểu dạng như vậy. Em nghĩ là lúc đấy không mơ mộng gì nữa, em chỉ không có mơ mộng. Đúng sót. rồi, tìm cách sống sót. Em nghĩ là như thế. Nhưng em nghĩ là em lên hoang đảo em có sống sót không? Giả sử em ngồi cuốn sách rất dày, em sẽ là người sống sót không? Em nghĩ nếu mà cái cuốn sách đấy nó chỉ em biết được những cái cách mà em có thể sống trên hoang đảo thì em sẽ sống. Còn nếu mà cái cuốn sách đấy em lại lấy nhầm một cuốn sách cũng là sinh tồn, nhưng mà lại là sinh tồn trong tình yêu hay sinh tồn trong gì là em su cả na. Coi như là lúc đấy là em không có biết là em còn sống nữa hay không. Nhưng em sẽ là tiếp là khi lên hoang đảo rồi thì mình sẽ tồn tại và có cuộc sống ở đấy, hay là sẽ chờ tàu bè đi qua? Em vẫn muốn về chứ. Em vẫn muốn về. Chứ em không có. Em vẫn muốn về nếu mà có tàu bè đi qua. Còn nếu mà không có tàu bè đi qua thì chắc chắn là phải ở lại. Thì thôi thì bây giờ cứ chọn. Không, em là có tàu bè. Tàu bè là về. Còn có cái cuốn sách sinh tồn kia là nó cũng gọi là một công đôi việc luôn. Nếu mà trong lúc đợi tàu bè thì sinh tồn lại. Còn không có tàu bè thì là coi như ok, sinh tồn được ở đấy luôn. Ok. Em nghĩ như thế. Hôm nay cái thích nhất của Have a Sip khi mà ngồi nói chuyện với Đức Phúc, em biết là gì không? Chị không có cảm giác là chị đang nói chuyện với một ngôi sao ca nhạc hay là một nghệ sĩ. Chị thấy mình đang được trò chuyện. Và chị nghĩ là khán giả cũng được chia sẻ cái điều này. Một người trẻ có những cái cột mốc của cuộc đời và còn biết bao nhiêu cột mốc sắp tới nữa. Nhưng mà cái chặng đường em đi qua đầy sự thú vị nhỉ? Và hôm nay cũng là cái cuộc trò chuyện mà chị nghĩ là mình có vài câu chuyện mới. Ok, cảm ơn Phúc đã đến với Have a Sip. Em cảm ơn chị Minh và cũng như là cảm ơn tất cả quý vị khán giả vì đã dành thời gian để lắng nghe hai chị em mình nói cười. Trong đấy cười mất 5 phút. Này chị sẽ giữ 5 phút đấy đấy. Vâng. Ok chứ à? Hy vọng quý vị khán giả sẽ tiếp tục ủng hộ con đường tiếp theo của Đức Phúc, cũng như là tiếp tục ủng hộ chương trình Have a Sip ngày hôm nay. Và chúc quý vị một ngày tốt lành. Đoạn này được showbiz rèn luyện. Nói rất là trôi chảy. Cảm ơn các bạn khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.